Tình yêu muôn đời vẫn là nhịp đập rộn rã của con tim đôi lứa, vẫn là nước mắt nụ cười, vẫn là trăng sao mây nước, vẫn là kết hợp và chia ly. Ai bảo đời chóng tàn, thề nguyện như đá vàng, bên nhau đời đẹp mộng, muôn thuở tình như non. Nhưng tình yêu vẫn còn là khát vọng siêu nhiên, là hòa nhập vào đại ngã, là hướng đến thế giới vĩnh trường, là chung cùng với vũ trụ và Thượng Đế. Tình yêu nhau thiêng liêng, như mầu nhiệm thiên đường, tình trong tim bất diệt, như thiên quốc vĩnh trường. Và bây giờ là nhạc phẩm Buổi Chúng Mình, thơ Thanh Hải Vô Thượng Sư, nhạc Nhật Ngân, do Ý Lan trình bày. Tâm hồn bình an, hoa nở đầy nhân gian, ta với người tri kỷ hòa hợp lòng chung thủy, cùng vui trong đất trời, tình yêu và tình người tô thắm bầu nhật nguyệt, vườn xuân rồi. Tình
Thiên quốc vĩnh.